Chào các bạn, tiếp theo KiCiSap hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu về hai cái khái niệm được gọi là enumerable và enumerable này. Thì trước đây chúng ta đã tìm hiểu về những cái khái niệm về cái iteration giống như list hay là array. Chúng ta tạo ra một class nó mô tả về cái tiger. Thì chúng ta muốn tạo ra nhiều con hổ thì chúng ta sẽ sử dụng cái list để chúng ta quản lý được nhiều cái con hổ. Ở đây chúng ta sẽ tạo ra nguyên một cái list con hổ và chúng ta có thể khởi tạo nhiều con hổ khác nhau. Thì trong đây chúng ta có thể nêu từng con hổ. Đây là cách mà chúng ta sẽ tạo ra nhiều con hổ, còn trong CSAP nó giới thiệu cho chúng ta hai cái khái niệm về enumerable và cái enumerator này. Thì như chúng ta biết là mỗi khi mà chúng ta tạo ra một cái collection thì chủ yếu chúng ta chứa ra được nhiều cái phần tử trong đó. Thì để vượt qua những cái phần tử này á, thì chúng ta cần phải sử dụng những cái dòng lặp như chúng ta đã biết là dùng for hay for each, for for each hay là while chúng ta đều có thể vượt qua từng cái phần tử trong một cái collection này. Thì cái enumerable này nó chính là cái khái niệm để nói về cái việc mà vượt qua từng cái phần tử. Còn cái enumerator là cái khái niệm mà nó biểu thị chúng ta cái cách để chúng ta vượt qua từng cái phần tử. Như đây chúng ta đã hiểu về cái iteration và cái loop. Thì cái iteration là chính là chỉ về cái cách lập, còn cái loop chính là chỉ cho cái phương thức để lập. Thì giống như enumerable chính là cái cách mà để chúng duyệt, còn cái enumerable chính là cái khái niệm về để chúng ta duyệt qua từng phần tử. Thì bây giờ chúng ta sẽ quay qua bên cái class tiger này, chúng sẽ gọi enumerable. Enumerable. Thì cái enumerable là cái khái niệm mà nó chỉ cho chúng ta cái việc duyệt qua từng cái phần tử ở trong cái collection. Chúng ta sẽ nhảy vào trong cái interface này, chúng ta sẽ thấy có một cái phương thức duy nhất. Cái phương thức này nó sẽ trả về một cái kiểu enumerator để chúng ta xử lý cái việc lập của cái collection. Thì bây giờ chúng ta sẽ điều đầu tiên chúng ta thấy là bây giờ chúng ta thay cái list này bằng một cái enumerable. Thì chúng ta thấy nó vẫn không lỗi, có nghĩa chúng ta sẽ sử dụng cái enumerable tiger này, chúng ta nhận về một cái list vẫn được. Bây giờ với array thì cũng tương tự như vậy. Đây chúng ta thấy bây giờ chúng ta dùng cái enumerable chúng ta nhận về một cái mảng object tiger vẫn được. Hầu như những cái collection generate nó đều được thừa kế từ cái enumerable này. Thì bởi vì tất cả những cái generate collection ở trong CSAP thì thông thường nó chứa nhiều phần tử và chúng ta cần phải vượt qua những cái phần tử để chúng ta lấy dữ liệu. Thì cái enumerable này chính là chỉ cho chúng ta khái niệm về duyệt những cái phần tử, do đó những cái collection nó đều được thừa kế. Thì cái enumerable chúng ta sẽ nhảy vào trong cái list, chúng ta sẽ thấy. Thì chúng ta thấy cái list nó đang thừa kế từ cái iList và cái iList nó lại thừa kế từ cái enumerable. Qua nhiều lớp thì chúng ta thấy cái collection list nó cũng đang thừa kế từ cái enumerable. Chúng ta sử dụng cái enumber này, chúng ta nhận về những cái kiểu list hay cái array. Thì bây giờ chúng ta sẽ coi cái array. Chúng ta sẽ nhảy vào trong cái array. Đây chúng ta thấy cái array nó vẫn thừa kế từ cái iList, mà cái iList nó vẫn thừa kế từ cái enumerable. Do đó chúng ta sẽ thấy rằng giữa cái list và cái array nó đều thừa kế từ cái enumerable này được. Thì ở đây nó liên quan tới một cái khái niệm gọi là convergence ở trong CSAP, có nghĩa chúng ta chuyển đổi cái kiểu ngầm mặc định từ một cái lớp dẫn xuất. Thì chúng ta thấy là list và cái array nó thừa kế từ cái iList, và cái iList thì nó thừa kế từ cái enumerable. Interface chính là cái cha của list và array, do đó nên chúng ta sử dụng cái kiểu của lớp cha chúng ta nhận về từ cái kiểu lớp con thì vẫn được. Thì đây là cái khái niệm về convergence, có nghĩa là chúng ta chuyển đổi kiểu ngầm mặc định. Thì do cái enumerable này nó một cái khái niệm để là vượt qua cái phần tử của collection, do đó nó một cái interface chung để cho cái collection nó thừa kế. Thì ở trong cái enumerable này nó có một cái phương thức gọi là get enumerator, cũng chính là cái biểu thức là cái phương thức này nó sẽ trả về một cái enumerator cho chúng ta. Để chúng ta tạo ra. Lúc này chúng ta có thể hiểu cái phương thức get enumerator chính là cái biểu thức để chúng ta lập cái object tiger này. Thì chúng ta thấy cái phương thức get này nó thuộc trong cái enumerable và nó trả về cho chúng ta cái enumerator. Bây giờ chúng ta sẽ nhảy vào trong cái enumerator này. Nó vẫn thừa kế được cái enumerator nữa, chúng ta nhảy vào trong nữa.
Thì chúng ta thấy cuối cùng của cái interface AI number cái tờ này sẽ có 3 cái thuộc tính gọi là khớp gành, là chính là nó ám chỉ cho chúng ta cái phần tử, hiện tại của collection. Còn cái phương thức MoveNet này là check cái phần tử kế tiếp của cái collection coi nó có tồn tại hông, nếu nó trả về true là nó vẫn còn cái phần tử, duyệt tiếp theo, nếu nó trả về false là nó sẽ đi tới cuối cái, collection rồi. Thì cái phương thức reset này nó sẽ nhảy về cái vị trí đầu tiên của cái collection. Do đó chúng ta thấy khi mà chúng ta gọi cái phương thức get enumber getter thì lúc này nó sẽ trả về cho chúng ta một cái enumber getter để chúng ta thực hiện cái phép lặp. Thì thông thường trước đây chúng ta đã biết là để lặp qua những cái collection chúng ta sẽ dùng cái for hay for each. Cái for each hay cái for này chính là lúc này chúng ta đang gọi thực thi cái interface enumber getter này. Nếu mà chúng ta không gọi for hay for each thì lúc này cái collection chúng ta không gọi cái enumber getter để thực thi cái phép lặp. Còn cái mệnh đề while thì chúng ta không sử dụng để cho lặp ở trên cái collection nên chúng ta sẽ sử dụng while thử. Và chúng ta gọi cái enumber getter này, chúng ta MoveNet là check. Thì lúc này chúng ta thấy là cái enumber getter này nó đang đại diện cho cái list Tiger này đây. Chúng ta sẽ trong đó nãy chúng ta sẽ thấy có một cái thuộc tính gọi là current. Đây là chúng ta chọn đó cái phần tử hiện tại ở trong list Tiger này. Bây giờ chúng ta sẽ cancel ra. Và bây giờ chúng ta sẽ chạy thì cái dòng lặp này như chúng ta đã học trước đây, while này có nghĩa điều kiện khi mà nó đúng á, thì nó sẽ vẫn tiếp tục là khi mà chúng ta gõ enumber getter chấm MoveNet có nghĩa là nó sẽ check cái phần tử tiếp theo của cái collection Tiger này. Chúng ta sẽ thấy cái current này chính là nó chỏ tới cái phần tử hiện tại ở trên cái list, thì chính là cái object Tiger này nó là một cái object thì chúng ta đem chấm ra thôi. Chúng ta chấm ra cái, color thử. Thì lúc này chúng ta thấy chúng ta gọi cái enumber getter này chính là chúng ta xử lý cho cái việc mà duyệt qua từng cái phần tử ở trong đây chúng sẽ chạy ra. Thì chúng ta thấy lúc này cái enumber getter này nó đang làm việc giống như cái for và for each vậy. Nó thực thi cái việc duyệt, qua từng cái phần tử để chúng ta xử lý dữ liệu ở trên mỗi cái phần tử đó. Như vậy ở đây chúng ta thấy rằng khi mà chúng ta sử dụng cái enumber gatable có nghĩa là chỉ cho cái việc mà chúng ta nó duyệt cái phần tử thì tương tự giống như cái list và cái array thôi. Nếu mà chúng ta sử dụng cái list mà chúng ta nhận về thì bình thường chúng ta muốn duyệt qua phần tử chúng ta có thể dùng for và for each, while hay là while do while gì vẫn được. Để duyệt cái phần tử trên cái collection chúng ta thường sử dụng for và for each. Thì cái cơ chế của nó cũng dựa trên cái enumber getter này mà thôi. Thì lúc này cái item này chính là nó chỏ tới từng cái object Tiger trong đây. Thì chúng ta thấy cái việc này nó sẽ tương tự giống như cái ở trên đây của chúng ta. Chúng ta chọn lên. Kết quả nó cho ra thì cũng tương tự. Thì cái, for each này chính là cái việc mà nó thực thi cái enumber getter này thôi. Do đó chúng ta hiểu về cái bản chất cơ bản những cái collection này chính là nó thừa kế từ cái enumber gatable. Và trong cái enumber gatable này sẽ kỳ thanh về chúng ta một cái phương thức gọi là get enumber getter để chúng ta thực thi cái việc mà chúng ta duyệt qua từng cái phần tử của cái collection đó. Thì tổng chung lại rằng cái enumber gatable và enumber getter này đây là cái bản chất cơ bản của những cái collection để chúng ta xử lý cái việc duyệt qua từng cái phần tử. Và chúng ta hiểu được cái cơ chế là những collection thì nó được thừa kế từ cái lớp phát xuất của enumber gatable này. Và chúng ta có thể sử dụng cái enumber gatable này để chúng ta nhận về những cái, list hay cái array hay dictionary hay một cái kiểu, generate của collection nào đó. Thì đây là hai cái khái niệm cơ bản của C# tạo ra để chúng ta ám chỉ về cái việc mà chúng ta duyệt qua những cái phần tử ở trên những collection. Thì cái enumber gatable này nó còn thêm một cái công dụng khác nữa mà chúng ta sử dụng ở trong cái link queue, có nghĩa là cái defer queuing. Thì chúng ta có thể tìm hiểu nó ở những cái bài sau. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.